Băng nhóm của Đường Nhuệ rơi vào tầm ngắm từ khi nào? Ngày 25 tháng 4 thì Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm tỉnh Thái Bình đã có thông tin chính thức về việc đấu tranh và xử lý băng nhóm do vợ chồng Đường Nhuệ cầm đầu. Chào công tử Thịnh nhá. Xin chào các anh em Vũ Anh Tuấn ở Taiwan. Chào mặt giang hồ 2 là Quảng Giang ngoài Tết. Đây không khí Tết cho tôi đây, cho mọi người xem. Có cả mai cúc các thứ luôn. Để quay cho mọi người xem. Đây là tầng 1. Tầng 1 của nhà tôi là 7 tầng rưỡi. Đấy. Đấy. Quay cho mọi người xem cái cảnh ở tầng 1 nhà tôi. Tiếp đây là ngoài vỉa hè. Theo Ban chỉ đạo thì trong những năm gần đây thì qua tiếp nhận đơn thư phản ánh của một số tổ chức cá nhân về các hoạt động có dấu hiệu tội phạm của vợ chồng Nguyễn Xuân Đường tức Đường Nhuệ và Nguyễn Thị Dương trên một số lĩnh vực, thì Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh Thái Bình đã chỉ đạo yêu cầu Công an tỉnh và các ngành chức năng tập trung đấu tranh làm rõ và xử lý nghiêm. Ngày 9 tháng 1 thì Công an Thái Bình đã xác lập chuyên án đấu tranh với Nguyễn Xuân Đường và Nguyễn Thị Dương và các đối tượng khác có liên quan. Đường Nhuệ không trực tiếp ra mặt. Theo cơ quan chức năng thì Nguyễn Xuân Đường, 49 tuổi, ở xã Nam Cao, huyện Kiến Sương, Thái Bình. Năm 2007, sau khi đi lao động ở Nga, thì Đường Nhuệ trở về Thái Bình và thường gây ra một số vụ án cố ý gây thương tích và mất an ninh trật tự. Năm 2008 thì Đường Nhuệ kết hôn với Nguyễn Thị Dương, 40 tuổi, ở xã An Ninh, huyện Tiền Hải, Thái Bình. Và sau khi cưới vợ thì vợ chồng Đường Nhuệ bắt đầu hoạt động môi giới buôn bán bất động sản. Và thời gian gần đây thì vợ chồng Đường Nhuệ có dấu hiệu bất minh về kinh tế. Năm 2015 thì vợ chồng Đường Nhuệ thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Đường Dương với vốn điều lệ là 6 tỷ đồng. Và từ khi thành lập thì công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Đường Dương chỉ nộp thuế môn bài hàng năm và không phát sinh doanh thu hay khoản thuế nào khác. Vợ chồng Đường Dương tham gia đấu giá đất chủ yếu là với tư cách cá nhân. Và qua đấu tranh rà soát xác minh thì từ năm 2010, lực lượng công an thì đã xử lý 20 vụ và 12 đối tượng có mối quan hệ với vợ chồng Đường Nhuệ. Và trong các vụ việc này thì Đường Nhuệ không trực tiếp ra mặt mà để đàn em thực hiện. Và điều này gây rất nhiều khó khăn trong việc điều tra và xử lý của cơ quan công an. Ngày 2 tháng 4 thì sau khi nhận được đơn trình báo về việc vợ chồng Đường Nhuệ và đàn em đánh một vụ xe khách tại nhà số 366 đường Lê Quý Đôn, phường Kỳ Bá, thành phố Thái Bình vào chiều ngày 30 tháng 3 năm 2020, thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình đã vào cuộc xác minh. Và đến ngày 7 tháng 4 thì đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam vợ chồng Đường Nhuệ cùng với 4 đàn em để điều tra về tội cố ý gây thương tích. Mở rộng công tác điều tra, Ban chỉ đạo đánh giá rằng việc khởi tố điều tra vụ án cố ý gây thương tích từ ngày 7 tháng 4 là một bước đột phá ban đầu để đấu tranh triệt phá băng nhóm tội phạm do Nguyễn Xuân Đường và Nguyễn Thị Dương cầm đầu. Và tiếp theo sau đó thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình đã mở rộng điều tra đối với các hoạt động vi phạm pháp luật khác của vợ chồng Đường Nhuệ. Và ngay sau khi Đường Nhuệ bị bắt thì công an thành phố Thái Bình đã phục hồi điều tra vụ án cố ý gây thương tích tại trụ sở công an phường Trần Lãm, thành phố Thái Bình vào ngày 18 tháng 1 năm 2014. Và vụ việc này xuất phát từ việc bà Nguyễn Thị Thanh Giang, ngụ ở phường Cổ Nhuế, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội, đã nhờ Đường Nhuệ đòi số tiền mà đã đưa cho bà Đinh Thị Lý, ngụ ở phường Trần Lãm, để nhờ xin việc cho người thân. Do bà Lý thì không liên quan gì đến Đường Nhuệ, nên vụ việc đã đưa ra công an phường Trần Lãm để giải quyết. Và sáng ngày 18 tháng 1 năm 2014, khi bà Lý cùng với con trai là Mai Thế Duy và bà Giang đến công an phường Trần Lãm, thì Đường Nhuệ đã đánh mẹ con bà Lý và gây thương tích. Ngày 5 tháng 1 năm 2015,
thì Công an thành phố Thái Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án. Tuy nhiên, đến ngày 5 tháng 7 năm 2015 thì Công an thành phố Thái Bình lại ra quyết định tạm đình chỉ điều tra vụ án với lý do hết thời hạn điều tra. Và sau khi Đường Nhuệ bị bắt ngày 14 tháng 4 vừa qua thì Công an tỉnh Thái Bình đã chỉ đạo Công an thành phố Thái Bình phục hồi điều tra vụ án này. Và đối với vụ án này thì ban chỉ đạo yêu cầu lực lượng công an khẩn trương điều tra, xử lý. Và trường hợp có dấu hiệu bao che hay là cố ý làm sai lệch kết quả điều tra cần phải xử lý kịp thời và nghiêm minh. Và bên cạnh đó thì ban chỉ đạo cũng cho biết Công an tỉnh Thái Bình đang xem xét lại hồ sơ vụ Đường Nhuệ và đàn em bị tố cáo chiếm đoạt, phá hoại công ty trách nhiệm hữu hạn Lâm Quyết ở xã Vũ Chính, thành phố Thái Bình. Những thủ đoạn bất nhận. Ngoài ra thì qua xác minh mở rộng điều tra vụ án Đường Nhuệ, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thái Bình đã bắt 4 cán bộ thuộc Sở Tư pháp và Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Thái Bình. Việc này thì liên quan đến thông tin thao túng, khống chế, thông đồng trong hoạt động đấu giá đất của băng nhóm Đường Nhuệ. Và điều đáng chú ý, liên quan đến hành vi đếm xác người chết ăn tiền của Đường Nhuệ mà báo Thanh niên đã điều tra, phản ánh trong những ngày qua, thì ban chỉ đạo đã thông tin chi tiết về thủ đoạn bất nhân này. Cụ thể thì bằng nhiều thủ đoạn đe dọa, gây rối và khống chế, Đường Nhuệ và đồng bọn đã buộc công ty Thành Pháp, đơn vị làm dịch vụ hỏa táng cho công ty cổ phần dịch vụ tang lễ Hoàng Long ở Nam Định, phải ngừng hoạt động ở Thái Bình. Sau đó thì Đường Nhuệ cùng với đàn em là Linh Đức Lợi đã tự xưng là Chủ tịch Hiệp hội Tang lễ Thái Bình và đứng ra phân chia địa bàn cho các công ty dịch vụ tang lễ ở Thái Bình. Đường Nhuệ đã bắt các công ty đóng tiền tính trên số ca hỏa táng và theo điều tra là 500.000 đồng một ca. Tiền này đã được Đường Nhuệ thu dưới danh nghĩa là đóng tiền phí làm từ thiện. Tuy nhiên, số tiền đó thì lại do Đường Nhuệ hoàn toàn quyết định. Do sợ các thủ đoạn đe dọa trả thù của Đường Nhuệ nên các công ty tang lễ không dám ra trình báo. Và chỉ đến khi Đường Nhuệ bị bắt vào ngày 10 tháng 4 thì vụ việc mới được dần sáng tỏ. Ngày 22 tháng 4 thì Đường Nhuệ và Linh Đức Lợi đã bị khởi tố để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản. Ai đã làm quân sư cho Đường Nhuệ ở Thái Bình tổ chức thu tiền báo cả hỏa táng? Người làm dịch vụ tang lễ ở Thái Bình cho biết Linh Đức Lợi đã chỉ cho Đường Nhuệ cách điều hành và tổ chức thu tiền báo cả hỏa táng. Đường Nhuệ tự quyết số tiền thu từ các cả hỏa táng. Căn cứ theo kết quả điều tra, Công an tỉnh Thái Bình ngày 22 tháng 4 đã ra quyết định khởi tố bị can Nguyễn Xuân Đường, sinh năm 1971 và Linh Đức Lợi, sinh năm 1974, trú tại phường Bồ Xuyên, thành phố Thái Bình về tội cưỡng đoạt tài sản, quy định tại khoản 3, điều 170 Bộ luật hình sự. Cùng ngày thì cơ quan công an tỉnh Thái Bình ra lệnh bắt tạm giam đối với Linh Đức Lợi để phục vụ công tác điều tra và các quyết định được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn. Và liên quan đến vụ án ngày 25 tháng 4 thì Ban chỉ đạo 1593 tỉnh ủy Thái Bình cho biết bằng thủ đoạn gây rối, bao che, khống chế và đe dọa, Nguyễn Xuân Đường cùng với đồng bọn đã buộc công ty Thành Phát là công ty làm dịch vụ hỏa táng cho công ty Hoàng Long, tỉnh Nam Định phải ngừng hoạt động tại Thái Bình. Tiếp đó thì Đường và Linh Thành Lợi đã tìm cách thâu tóm địa bàn bằng cách tuyên bố cái gọi là Chủ tịch Hiệp hội tang lễ là hiệp hội được các cơ sở làm dịch vụ tang lễ từ trước lập lên và không xin phép chính quyền. Đường đã đứng ra phân chia địa bàn cho các công ty dịch vụ tang lễ và tự ý đứng ra quy định các khoản bắt buộc phải nộp tính trên số ca hỏa táng, được gọi là hội phí và quỹ từ thiện. Nhưng toàn bộ số tiền đó là do Đường thu và toàn quyền quyết định. Bằng các hành vi đe dọa cưỡng ép thì Đường đã buộc các công ty dịch vụ tang lễ trên địa bàn tỉnh phải chấp nhận quy định do mình đặt ra. Và lo sợ bị trả thù thì các công ty dịch vụ tang lễ đã không dám tố cáo đến các cơ quan chức năng. Người chỉ cách và thu tiền báo ca hỏa táng cho Đường Nhuệ, anh NTV là nhân viên của công ty Thành Phát, phụ trách giới thiệu dịch vụ báo ca cần hỏa táng trên địa bàn tỉnh Thái Bình, kể rằng Linh Đức Lợi trước đây là một trong số 23 chủ cơ sở làm dịch vụ tang lễ trên địa bàn tỉnh Thái Bình. Và theo anh V, khi Đường Nhuệ nhúng tay vào hoạt động trong lĩnh vực này thì Linh Đức Lợi có mối quan hệ thân thiết với Đường nên đã đứng ra tư vấn cho Đường xóa sổ văn phòng của công ty Thành Phát rồi chỉ cách điều hành các cơ sở dịch vụ. Và sau khi loại bỏ được văn phòng của Thành Phát thì Nguyễn Xuân Đường gần như đã giao hết việc từ báo ca hỏa táng, thu tiền như thế nào thì đều do Lợi làm, anh V kể lại.
Và anh V còn cho biết thêm, từ khi còn làm tại văn phòng Thành Phát thì giữa anh và Lợi chưa bao giờ xảy ra mâu thuẫn. Và anh nhận xét rằng Lợi sống đơn giản và không phải là loại quá máu mặt. Nhưng kể từ khi Đường Nhuệ bị khởi tố bắt giam, anh V thấy hoạt động dịch vụ tang lễ trên địa bàn tỉnh Thái Bình thì vẫn diễn ra bình thường. Các cơ sở dịch vụ vẫn điện báo ca cho anh trước khi họ mang sang đài hóa thân Hoàn Vũ ở Nam Định để hỏa táng. Anh này cũng cho rằng việc lập một hợp tác xã mới ở Thái Bình là động thái rất tốt. Nếu có một đơn vị đứng ra quản lý điều hành sẽ giải quyết được rất nhiều vấn đề và từ đó thì phục vụ người dân trên địa bàn tỉnh tốt hơn. Còn theo ông BCX, chủ một cơ sở làm dịch vụ tang lễ ở tỉnh Thái Bình cho hay, ông có biết Linh Đức Lợi, người này thường xuyên thu tiền báo ca từ các cơ sở làm dịch vụ trên địa bàn. Và ông C chia sẻ thêm rằng, vấn đề thành lập hợp tác xã dịch vụ tang lễ tỉnh Thái Bình mới sau khi Đường Nhuệ bị bắt hiện vẫn còn đang rất dở dàng và chưa đi đến quyết định chính thức. Hôm trước thì mấy chục cơ sở chúng tôi có họp hơn 1 tiếng đồng hồ. Bây giờ thì vẫn đang tiếp tục bàn bạc. Phải tổ chức hội làm một cách bài bản, đúng quy trình. Theo chính chất mình làm ăn là đi phục vụ cho nhân dân. Tránh tình trạng xảy ra mâu thuẫn và xảy ra nhiều sự việc không hay như vừa rồi là không thể chấp nhận được, ông sẽ nói với phóng viên. Ngày 22 tháng 4 năm 2020 thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam Nguyễn Xuân Đường và Linh Đức Lợi về tội cưỡng đoạt tài sản.